Mỗi lần bạn chạm vào nút hoãn báo thức, mỗi lần bạn bỏ qua buổi tập đã hứa, hay để công việc quan trọng sang ngày mai, bạn đang làm gì? Bạn không chỉ mất thời gian, bạn đang phá hủy niềm tin vào chính mình. Tôi đã sống trong vòng luẩn quẩn đó suốt nhiều năm, và nó khiến tôi kiệt sức. Bạn cảm thấy bế tắc, thất vọng và luôn phải bắt đầu lại từ đầu. Thử nghĩ xem, khi bạn không thể tin vào lời hứa của bản thân, liệu có điều gì khác thực sự quan trọng? Nhưng tôi đã tìm ra điều cốt lõi về cách kỷ luật vận hành. Bạn chỉ cần một lực đẩy rất nhỏ để vượt qua trở ngại ban đầu. Sau đó, quán tính tích cực, momentum, sẽ thay bạn đảm nhiệm phần việc nặng nhọc. Kỷ luật chỉ cần xuất hiện trong 5 đến 10 phút đầu tiên, chứ không phải suốt thời gian còn lại. Phần khó nhất luôn là những phút khởi động. Sau đó, quán tính tích cực sẽ kéo bạn về phía trước. Điều này đi ngược lại mọi điều bạn từng nghe về năng suất, nhưng lại là một nguyên tắc ít người thành công thừa nhận. Momentum mới là yếu tố quyết định. Nếu quán tính tích cực làm phần việc nặng nhọc, thách thức thực sự không phải là kỷ luật, mà là biết áp dụng nó vào đâu. Đây là 6 nguyên tắc xây dựng tính kỷ luật đã được chứng minh. 1. Sức mạnh của sự tập trung. Đây là sự thật ít ai cảnh báo về thành công. Nó không phải là làm nhiều việc hơn, mà là làm ít việc hơn một cách tập trung. Tôi đã cố gắng tung hứng 10 dự án cùng lúc, và kết quả là chẳng việc gì đi tới đâu. Cảm giác quá tải trước danh sách việc cần làm đã khiến tôi bị nhấn chìm trong chính tham vọng của mình. Liên tục chuyển đổi dự án nhưng không có tiến triển thực sự. Bước ngoặt đến khi tôi buộc mình phải tập trung vào chỉ 2 việc trong suốt một năm. Ví dụ như nội dung và khóa học trực tuyến. Tôi tự hỏi, nếu chỉ có 4 giờ mỗi tuần, tôi sẽ tập trung vào đâu? Hai hoạt động đó chỉ chiếm 20% thời gian của tôi, nhưng chúng tạo ra 80% kết quả. Nguyên tắc cốt lõi của năng suất bền vững là làm ít việc hơn một cách triệt để. Sự tập trung thực sự không phải là nói có với điều quan trọng, mà là nói không với hàng trăm ý tưởng tốt khác. Sự khác biệt giữa người bình thường và người xuất chúng là khả năng bảo vệ các ưu tiên của bạn, ngay cả khi điều đó làm người khác thất vọng. 2. Tiến bộ quan trọng hơn hoàn hảo. Chúng ta thường tự hủy hoại bản thân bằng cách so sánh ngày 1 của mình với ngày 1000 của người khác. Bạn thấy vận động viên ưu tú và nghĩ mình phải bắt kịp họ ngay lập tức. Điều đó không thực tế. Đây là nơi hầu hết chúng ta tự hủy hoại kỷ luật của mình. Chúng ta muốn có kết quả ngay lập tức, muốn có tòa lưu đài mà không chịu đặt viên gạch đầu tiên. Giải pháp, tôi ngừng theo đuổi sự hoàn hảo và bắt đầu theo đuổi tiến bộ. Khi tôi vật lộn với việc sáng tạo nội dung, tôi cứ cố viết kịch bản 2.000 từ hoàn hảo mỗi ngày, và kết quả là không viết được chữ nào. Sự cầu toàn đã biến năng suất thành trì hoãn. Tôi đã thay đổi, cam kết viết một đoạn văn mỗi ngày, dù nó dở tệ, trung bình hay thỉnh thoảng tốt. Khi đã làm được điều đó một cách nhất quán, tôi mới bắt đầu xây dựng thêm. Chìa khóa là bắt đầu cực kỳ nhỏ. Theo nghiên cứu tại Stanford, để một hành vi bám rễ, cần có động lực, khả năng và tín hiệu kích hoạt. Vì động lực là yếu tố thất thường, hãy tập trung làm cho hành vi quá dễ dàng, tăng khả năng. Hãy hạ thấp thành tiêu chuẩn xuống đến mức bạn có thể vượt qua nó một cách nhất quán, ngay cả khi bạn cảm thấy kiệt sức. Số lượng luôn thắng sự cầu toàn, bởi bạn không thể chỉnh sửa một trang giấy trắng. 3. Đàm phán với chính mình. Đây là bí mật sâu sắc nhất. Kỷ luật bản thân không phải là cuộc chiến chống lại chính mình. Bạn có nhiều phần khác nhau trong tâm trí, và chúng liên tục đấu tranh bên trong, tranh giành quyền kiểm soát. Có phần muốn tối ưu hóa mọi thứ, dậy lúc 5 giờ sáng, và có phần chỉ muốn chơi game đến 2 giờ sáng. Lời khuyên thông thường là đàn áp phần lười biếng đó, nhưng đây là vấn đề. Phần bị đàn áp sẽ nổi loạn. Sự kháng cự này giống như cố giữ một quả bóng dưới nước. Nó sẽ bật ngược lại và đánh đổ bạn. Giải pháp đột phá. Tôi bắt đầu đàm phán với các phần của bản thân. Khi phần chơi game lên tiếng lúc 10 giờ 30 tối, thay vì ép buộc, tôi thừa nhận nó. Cảm ơn bạn đã muốn thư giãn. Tối nay chúng ta tắt máy sớm hơn, nhưng phần chơi game có thể xem video tổng hợp trò chơi trong lúc chuẩn bị đi ngủ. Phần đó cảm thấy được lắng nghe và có được sự thỏa hiệp. Phần tối ưu hóa vẫn giữ được lịch ngủ. Sự chống đối của bạn là thông tin, không phải kẻ thù. Phần lười biếng thường chỉ là mệt mỏi, quá tải hoặc đang cố gắng bảo vệ bạn khỏi kiệt sức. Lắng nghe nhu cầu thực sự của nó thay vì đàn áp, và kỷ luật sẽ trở nên ít mệt mỏi hơn nhiều. 4. Cấu trúc với tính linh hoạt, quy tắc 2 ngày. Khi tôi bắt đầu làm việc toàn thời gian, tôi lại ít kỷ luật hơn khi có một công việc văn phòng đòi hỏi. Nghe có vẻ ngược đời. Bởi vì khi có vô số thời gian, trì hoãn lại càng dễ dàng.
Sai lầm phổ biến là tạo ra hệ thống quá phức tạp, routine 10 bước, và nếu lỡ một bước, bạn xem cả ngày là thất bại và bỏ cuộc. Tôi áp dụng quy tắc 2 ngày. Không bao giờ bỏ lỡ nhiệm vụ cốt lõi 2 ngày liên tiếp. Bạn có thể nghỉ 1 ngày, nhưng không bao giờ là 2 ngày. Hệ thống mục tiêu ABC. Mục tiêu A lý tưởng, ví dụ như 1 giờ tập gym. Mục tiêu C là tối thiểu khả thi, ví dụ như 15 phút đi bộ. Khi cuộc sống quá bận rộn, hoàn thành mục tiêu C vẫn giúp bạn giữ được quán tính tích cực. Hãy xây dựng hệ thống có thể uốn bẻ được, thay vì gãy đổ khi cuộc sống va vào bạn. 5. Kiên định với một hệ thống. Đây là một sự lãng phí tiền bạc và thời gian lớn. Tôi đã thử 15 ứng dụng năng suất, 10 hệ thống ghi chú khác nhau. Mỗi lần chuyển đổi, tôi lại mất quán tính tích cực và dành nhiều thời gian tổ chức hệ thống hơn là thực sự sử dụng nó. Trong khi đó, người bạn năng suất nhất của tôi chỉ sử dụng cùng một sổ tay và lịch trình đơn giản suốt 8 năm. Tôi nhận ra mình đã nhảy từ hệ thống này sang hệ thống khác và chỉ đạt mức trung bình. Người làm được việc lớn chọn một thứ đơn giản và kiên định với nó qua nhiều năm. Người khắc kỷ gọi sự nhất quán này là euthymia, sự tĩnh tâm. Đó là trạng thái bạn giữ vững con đường của mình mà không bị phân tâm bởi những con đường giao nhau của người khác. Hệ thống hiện tại không kìm hãm bạn, chính sự thiếu cam kết với nó mới là vấn đề. Dần việc tối ưu hóa công cụ, hãy tối ưu hóa việc thực thi. Phép màu nằm ở sự nhất quán. 6. Con đường kháng cự tối thiểu. Môi trường đang ra quyết định thay bạn. Nếu điện thoại nằm trên bàn, bạn sẽ kiểm tra nó. Nếu đồ ăn vặt có trong bếp, bạn sẽ ăn. Hầu hết chúng ta cố dùng sức mạnh ý chí để chống lại môi trường xấu, đó là bơi ngược dòng. Giải pháp tối ưu, tôi ngừng đấu tranh với môi trường và bắt đầu thiết kế nó. Tôi cất điện thoại ở phòng khác khi cần tập trung. Tôi chuẩn bị sẵn bữa ăn để việc lấy thức ăn trở nên dễ dàng hơn. Tôi xếp sẵn quần áo tập thể dục từ đêm hôm trước. Công việc của bạn hôm nay là biến lựa chọn đúng đắn thành lựa chọn dễ dàng. Khi môi trường làm việc vì bạn, chứ không phải chống lại bạn, kỷ luật sẽ trở nên tự động. Bí mật tối thượng của người thành công là đừng bỏ cuộc. Nếu bạn làm một việc gì đó một cách nhất quán trong nhiều năm, không có lý do gì bạn không thể giỏi việc đó. Vấn đề là chúng ta chán, rồi chuyển sang cái mới, rồi lại chuyển nữa, và tự hỏi tại sao mình chưa tiến bộ. Kẻ thù lớn nhất của bạn không phải sự lười biếng, đó là cơn nghiện sự phức tạp và thói quen chuyển đổi liên tục. Đừng chuẩn bị để trở nên kỷ luật. Hãy chọn một điều chưa hoàn hảo và làm nó ngày mai, rồi làm lại vào ngày kia. Cuộc sống của bạn không thay đổi khi bạn tìm ra phương pháp hoàn hảo. Nó thay đổi khi bạn mệt mỏi với những lời bào chữa của chính mình và cam kết với một điều gì đó thực tế. Nếu những nguyên tắc này đã mang lại cho bạn một góc nhìn mới, bạn hãy đăng ký kênh để đón xem video mới nhất. Cùng nhau đồng hành vào hành trình làm chủ bản thân này nha. Hẹn gặp bạn vào video tiếp theo.